Kính thưa quý vị khán giả của chương trình Phố Bonsai TV, hôm nay chúng tôi sẽ có cuộc nói chuyện với ông Đặng Ngọc Tùng, là Chủ tịch của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, nhân dịp ông có chuyến đi công tác sang Hoa Kỳ và ghé ngang Little Sài Gòn. Xin kính chào ông Đặng Ngọc Tùng ạ. Dạ, thưa xin chào anh ạ. Dạ. Trước khi đi vào cái nội dung của chuyến đi của ông kỳ này sang Hoa Kỳ, ông có thể giới thiệu sơ với khán giả của Phố Bonsai TV về Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam thưa ông? Thưa anh, là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam là tổ chức của người lao động, có cái nhiệm vụ là bảo vệ cái quyền lợi hợp pháp và chính đáng của người lao động. Như anh biết đấy, là trong những năm gần đây, kinh tế của Việt Nam của chúng ta là phát triển nhiều thành phần kinh tế và nhiều nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam, mở nhiều nhà máy, xí nghiệp. Cho nên công nhân lao động của chúng ta đó là cũng làm việc trong các cái nhà máy của những nhà đầu tư nước ngoài và kể cả những nhà đầu tư trong nước. Và cái việc bảo vệ quyền lợi hợp pháp và chính đáng của người lao động là một trong những cái nhiệm vụ chính của Tổ chức Công đoàn Việt Nam. Công đoàn Việt Nam chúng tôi đó là hoạt động trên cái nguyên tắc là hoàn toàn tự nguyện. Người lao động tự nguyện gia nhập vào tổ chức công đoàn, đoàn kết với nhau, bảo vệ nhau khi mà bị người sử dụng lao động là ức hiếp hay là không trả lương đúng theo quy định hay là tăng giờ tăng ca liên tục, thì tổ chức công đoàn có trách nhiệm bảo vệ cái quyền lợi của người lao động và trên cái cơ sở tôn trọng luật pháp của nước Việt Nam của chúng ta. Xin cảm ơn ông rất nhiều về cái giới thiệu rất là cụ thể về Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Về chuyến đi lần này của ông sang Hoa Kỳ, ông có thể cho biết là cái chuyến đi nó như thế nào thưa ông? Dạ, thưa với anh á, là công đoàn của Hoa Kỳ tổ chức đại hội và công đoàn của Hoa Kỳ có mời Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tham dự cái đại hội của công đoàn Hoa Kỳ. Đại hội được diễn ra ngày 8, ngày 9, ngày 10 và 11. Bạn có mời trên 100 đại biểu quốc tế về dự đại hội. Trong số đại biểu quốc tế thì có đoàn đại biểu của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam của chúng ta. Ngày hôm qua tôi được ông Chamka, chủ tịch của công đoàn Hoa Kỳ, gọi tắt là FN là CEO đó, là tiếp thân mật và có trao đổi ngắn, là ông rất là hoan nghênh và cảm ơn đoàn đại biểu Việt Nam đã đến dự đại hội của công đoàn Hoa Kỳ, thể hiện một cái sự đoàn kết của giai cấp công nhân, của những người lao động Việt Nam và những người lao động Hoa Kỳ, và mong muốn rằng cái quan hệ giữa công đoàn hai nước sẽ phát triển ngày càng tốt đẹp hơn. Đại hội diễn ra 4 ngày, dĩ nhiên là sẽ có rất nhiều cái nội dung ở đó. Ông có thể tóm lược những cái điểm chính mà đại hội công đoàn do Hoa Kỳ họ tổ chức như vậy thưa ông? Tôi thấy cái cách tổ chức đại hội của công đoàn Hoa Kỳ đó là rất là hay, và người ta bàn rất nhiều vấn đề, trong đó cũng chủ yếu là bảo vệ cái quyền lợi của người lao động Hoa Kỳ là trên cái cơ sở tôn trọng luật pháp của Hoa Kỳ. Và trong nhiều cái chuyên đề chuyên sâu đó, như là về thỏa ước lao động tập thể, về cái việc phát triển đoàn viên, về cái quan hệ giữa cái người sử dụng lao động và người lao động, về cái quan hệ đối với chính phủ, rồi về cái việc mà an toàn vệ sinh lao động, và kể cả cái bảo vệ cái quyền lợi của người lao động nhập cư nữa. Cho nên là cái việc mà đại hội này người ta bàn rất nhiều vấn đề. Tôi thấy rằng cái đại hội là một cái dịp để cho người lao động bày tỏ cái quan điểm của mình, và công đoàn Hoa Kỳ dựa trên những cái quan điểm đó để đưa ra cái nghị quyết, cái phương hướng hoạt động của công đoàn Hoa Kỳ trong cái thời gian sắp tới. Nếu phải có một cái sự so sánh giữa Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và công đoàn ở Hoa Kỳ về sinh hoạt của hai cái tổ chức, thì ông có thấy những điểm tương đồng cũng như là những điểm khác biệt nào giữa hai tổ chức thưa ông? Tôi thấy là những cái điểm tương đồng thì rất là nhiều.
ví dụ như là phải tôn trọng luật pháp của nước sở tại, rồi phải hoạt động trên cái cơ sở bảo vệ cái quyền lợi của những người lao động, của những đoàn viên của mình, và cố gắng làm sao đó là yêu cầu cái người sử dụng lao động đó, là phải chấp hành tốt luật pháp, là phải trả lương đúng giờ, phải trả lương đúng, và đặc biệt đó là cố gắng đòi hỏi cái việc tăng lương cho người lao động. Hôm qua tôi thấy là Chủ tịch Công đoàn Hoa Kỳ có nói đó là cái tổng thu nhập của Hoa Kỳ thì rất là cao, nhưng mà lại tập trung vào một nhóm người, và tổ chức công đoàn của Hoa Kỳ đề nghị là làm sao đó là cái tổng sản phẩm làm ra đó là được phải phân phối đều hơn cho những cái người lao động. Thì chúng tôi hoàn toàn đồng tình với cái quan điểm đấy, chứ không phải là cái sản phẩm mà xã hội làm ra chỉ cho một nhóm người. Tôi rất là đồng tình với những cái quan điểm mà hôm qua ông Chủ tịch Công đoàn Hoa Kỳ có phát biểu tại đại hội. Còn về những nét nào là ông cho rằng là khác biệt giữa hai tổ chức về cơ cấu cũng như về sinh hoạt hay là như thế nào đó thưa ông? Tôi thấy cái việc mà khác biệt thì nó cũng không có nhiều. Ví dụ như là cái giữa là bên Công đoàn Việt Nam đó, thì có cái hệ thống là công đoàn của địa phương và công đoàn ngành. Thì ở Hoa Kỳ thì họ lại cũng có là cái hệ thống công đoàn ngành và cũng có hệ thống công đoàn địa phương. Và cái việc mà nhiệm kỳ của đại hội của Công đoàn Việt Nam của chúng ta đó là ở dưới cơ sở thì 2 năm rưỡi, và cái cấp trên cơ sở là 5 năm. Nhưng ở Hoa Kỳ thì cái nhiệm kỳ của người ta nó dài hơn, vân vân. Thì mấy cái điểm mà chúng tôi thấy rằng là nó cũng không có gì gọi là cách biệt lắm. Được biết là công đoàn ở Hoa Kỳ là một tổ chức hoàn toàn độc lập với chính quyền. Nếu mà vì quyền lợi của người công nhân có thể là đối lập với lại cái quyền lợi của chính quyền, thì phía ở Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam thì thuộc về phía chính quyền hay là như thế nào thưa ông? Thưa với anh, nghĩ rằng là Công đoàn Việt Nam là thuộc vào chính quyền là hoàn toàn không đúng đâu. Và Công đoàn Việt Nam đó là do người lao động hoàn toàn tự do bầu ra cái người thủ lĩnh của mình. Và 2 năm rưỡi như vậy đó là đại hội bầu ra thủ lĩnh của mình một lần. Thì cái người mà thủ lĩnh đó nếu mà không bảo vệ cái quyền lợi của người lao động thì người ta lại không bầu cái người đó nữa. Cho nên đó, là cái tổ chức công đoàn của Việt Nam là hoạt động trên cái cơ sở luật pháp Việt Nam và bảo vệ cái quyền lợi hợp pháp và chính đáng của người lao động Việt Nam, chứ không phải là bảo vệ cái cho chính phủ hay là bảo vệ cho ai, mà đây là bảo vệ cái quyền lợi hợp pháp và chính đáng của người lao động, và đồng thời đó là bảo vệ cái việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước của chúng ta trên cái cơ sở tôn trọng luật pháp. Có nghĩa rằng chúng ta đặt cái quyền lợi của Tổ quốc lên trên hết, và cái quyền lợi của người lao động đó cũng phải hòa hợp với cái quyền lợi của người sử dụng lao động, và cái việc mà quyền lợi phát triển kinh tế xã hội của đất nước của chúng ta lên trên, chứ không phải là vì cái quyền lợi của người lao động mà quên đi cái quyền lợi của Tổ quốc, mà quên đi cái quyền lợi của cái người sử dụng lao động. Cho nên cái hoạt động của Tổ chức Công đoàn Việt Nam đó là nó có cái chuyện đó là chúng ta hoạt động nhưng mà chúng ta phải tôn trọng luật pháp, và chúng ta phải biết cái dung hòa cái quyền lợi của người lao động, cái quyền lợi của nhà đầu tư và cái quyền lợi của Tổ quốc của chúng ta. Trên cái cơ sở mà cái điểm mà tương đồng đấy, và chúng ta làm cái cơ sở để hoạt động cho tổ chức công đoàn của chúng ta. Thỉnh thoảng trên tin tức chúng tôi được theo dõi và thấy có những tin tức thí dụ như là có những nhà máy, đặc biệt là nhà máy đầu tư bởi các đối tác từ nước ngoài, có những cái đối lập với lại quyền lợi của người công nhân, thì xảy ra những cái vấn đề mà bãi công hay là đề nghị ngược lại với phía chủ. Trong những trường hợp như vậy, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam giải quyết những vấn đề đó hay là tham gia vào những vấn đề đó như thế nào thưa ông? Dạ thưa rằng đó, là trong những năm qua đó là cái việc mà tổ chức đình công đó, thì tổ chức công đoàn của Việt Nam của chúng tôi đó là khi mà chuẩn bị tổ chức đình công, khi mà thông báo cho cái người sử dụng lao động biết là chúng tôi sẽ làm cái việc đấy đó, vì ông đã vi phạm cái chỗ này chỗ kia, thì cái người sử dụng lao động người ta vội vàng
người ta sửa những cái điểm mà người ta vi phạm. Còn nó lại đó là có những nơi mà chưa có tổ chức công đoàn, hoặc là có nơi có tổ chức công đoàn rồi nhưng cái công đoàn cơ sở đó hoạt động còn yếu, chưa có nắm bắt hết được cái tâm tư, cái nguyện vọng, cái tình cảm của người lao động, cho nên có xảy ra những cái việc mà vi phạm cái quyền lợi của người lao động, và cái người lao động bức xúc, người ta bức xúc rồi người ta tổ chức đình công ngay, chứ không cần thiết là phải theo đúng cái trình tự mà luật pháp quy định. Còn bên công đoàn là muốn rằng mình đã tổ chức đình công thì mình phải đình công theo đúng luật pháp, để cho cái người sử dụng lao động đó là họ sẽ không thắng mình được, mà đã đình công là mình phải thắng. Cho nên là khi mà mình tôn trọng luật pháp, mình đi đúng cái bước đi đó, thì người sử dụng lao động người ta biết họ sai và họ đã sửa, cho nên nó ít cái đình công xảy ra. Thì trong những năm gần đây là cái việc tình trạng đình công nó ít xảy ra, là do nhờ cái hoạt động của tổ chức công đoàn, mà đặc biệt là công đoàn cơ sở nó mạnh lên, và cán bộ công đoàn cơ sở biết cách hoạt động, thì cái việc bảo vệ cái quyền lợi của người lao động nó đạt được cái hiệu quả cao hơn. Nói về quyền lợi của người lao động, thỉnh thoảng trên tin tức, cũng vẫn ở trên tin tức thì có nghe về những cái chuyện như là các chủ đầu tư, đặc biệt là các chủ đầu tư từ nước ngoài, có những hành động như là đánh đập hành hạ công nhân, rồi những cái vấn đề là bớt lương công nhân, hay là không cho ăn uống đầy đủ, hoặc là những vấn đề y tế. Chuyện đó cho tới nay, hiện nay ở Việt Nam cái tình trạng đó có thường xuyên xảy ra đối với công nhân hay không, và cái chuyện đó nó được giải quyết như thế nào thưa? Dạ, tôi xin khẳng định rằng là trong những năm gần đây đó là cái việc đó nó giảm hẳn đi, và có thể nói rằng là không có cái đơn vị nào dám làm cái việc đấy nữa. Mà cái việc mà các cái doanh nghiệp lợi dụng cái kẽ hở của luật pháp mà vi phạm luật pháp thì có. Ví dụ như là tăng giờ tăng ca quá theo cái quy định của luật pháp. Cái thứ hai là ví dụ như là họ là tới tháng mà lại là nợ lương của công nhân, chưa trả kịp lương cho công nhân, cái đó thì có. Và cái thứ ba nữa là người ta lợi dụng cái việc mà thu bảo hiểm xã hội. Đáng lẽ ra hàng tháng người ta thu của người lao động xong phải nộp cái tiền bảo hiểm xã hội đấy cho cơ quan bảo hiểm xã hội, nhưng họ lại sử dụng cái đồng tiền đấy, họ vào họ kinh doanh, họ không nộp cho cái cơ quan bảo hiểm xã hội, làm thiệt thòi đến cái quyền lợi của người lao động. Cái tình trạng đó là có, mà ở đó chứ không phải là phổ biến. Cái việc mà vi phạm thì một số các cái doanh nghiệp mà họ chấp hành luật pháp Việt Nam chưa tốt thì họ vi phạm, và công đoàn chúng tôi là đấu tranh cương quyết với những cái hành vi vi phạm đó, và yêu cầu cái người sử dụng lao động là phải chấp hành luật pháp và phải tôn trọng cái quyền lợi của người lao động Việt Nam. Và chúng tôi tăng cường cái công tác đối thoại để xây dựng cái quan hệ lao động hài hòa và ổn định, tiến bộ tại các cái doanh nghiệp, để góp phần cho cái việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước của chúng ta. Những người công nhân đi làm thường ngoài vấn đề lương còn có những vấn đề về quyền lợi liên quan tới quyền lợi y tế, quyền lợi những ngày nghỉ bệnh, nghỉ hè. Dĩ nhiên là mỗi hãng, mỗi công ty nó có một cái khác nhau. Tuy nhiên nhìn chung luật pháp ở Việt Nam hiện nay, những cái vấn đề quyền lợi của công nhân nó như thế nào, ông có thể lược sơ để người bên ngoài có thể hiểu được? Tôi xin khẳng định là luật lao động Việt Nam đã được sửa đổi năm 2012, và trong cái sửa đổi đó có nhiều cái điều khoản là có lợi cho cái người lao động hơn so với trước đây. Ví dụ như người nữ trước đây nghỉ sinh á, thì chỉ được nghỉ có 4 tháng thôi để nuôi con, và 4 tháng đó thì người phụ nữ được lãnh lương 100%. Nhưng khi sửa cái luật lao động này và bắt đầu có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2013 đó, thì người nữ lao động mà khi sinh đó, thì lại được nghỉ thêm 2 tháng nữa, có nghĩa rằng được nghỉ 6 tháng, và 6 tháng này có lương, thì bắt buộc người sử dụng lao động là phải chấp hành. Cứ không thể người sử dụng lao động nào không chấp hành được hết, vì đây là luật pháp đã quy định. Còn cái việc mà ăn cơm trưa đó thì có nhà máy, có xí nghiệp họ tổ chức cho người lao động ăn cơm trưa, cái buổi trưa đó là có đầy đủ calorie hay không là nó lại phụ thuộc vào cái nhà thầu mà thầu cho cái doanh nghiệp đấy. Cho nên là cũng có những xí nghiệp thì người lao động ăn rất là tốt,
Nhưng cũng có những cái xí nghiệp gặp phải nhà thầu không tốt, thì người lao động là ăn những cái bữa trưa ăn thì nó chưa bảo đảm được cái calo cho tái tạo cái sức lao động của người lao động. Điều đó là có. Cho nên là Tổ chức Công đoàn Việt Nam của chúng tôi đó là đang kiến nghị với chính phủ là quy định tất cả các cái doanh nghiệp phải tổ chức ăn trưa cho người lao động, bảo đảm cái calo cho cái người lao động được tái tạo cái sức lao động của mình. Cho nên là chúng tôi thấy rằng cái việc mà chấp hành luật pháp ở Việt Nam thì tuyệt đại đa số là chấp hành tốt, nhưng cũng có một số doanh nghiệp chấp hành chưa tốt. Nó làm nó thiệt thòi đến cái quyền lợi của người lao động trong cái việc mà trả lương hàng tháng, trong cái việc đóng bảo hiểm xã hội, và trong cái việc mà bảo đảm an toàn vệ sinh lao động, và kể cả trong cái việc bữa ăn cho người lao động. Cái đó một trong những cái quan trọng đối với đời người là vấn đề sức khỏe. Cái vấn đề bảo hiểm y tế của công nhân như thế nào thưa ông? Dạ thưa với anh á, là khi người lao động vào làm việc ở nhà máy xí nghiệp mà có hợp đồng lao động từ 3 tháng trở lên á, thì bắt buộc chủ doanh nghiệp và người lao động là phải tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp. Tức là khi mà người lao động lãnh lương thì đã trừ ngay cái bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp rồi. Còn cái người sử dụng lao động là phải đóng một phần vào trong cái bảo hiểm đấy nữa. Thì cho nên là cái việc mà bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là người lao động khi đã ký hợp đồng lao động với người sử dụng lao động được rồi đó, thì bắt buộc là phải tham gia các cái bảo hiểm đấy. Ông có nhắc tới bảo hiểm thất nghiệp. Ở bên Hoa Kỳ này thì thất nghiệp người ta có thể bảo hiểm từ 6 tháng tới một năm, có thể gia tăng nếu trong điều kiện quan trọng cần thiết. Ở Việt Nam thì cái luật đó nhìn chung như thế nào thưa ông? Dạ thưa, cái bảo hiểm thất nghiệp ở Việt Nam đó, khi mà cái người lao động mà mất việc làm thì cái việc đầu tiên của cái bảo hiểm thất nghiệp này đó là tổ chức trợ cấp cho cái người lao động trong những ngày mà chưa có công ăn việc làm. Cái thứ hai đó là tổ chức cho cái người lao động học huấn luyện một cái ngành nghề khác để mà tiếp cận với cái công việc khác. Và cái thứ ba là liên lạc để mà xin cái công việc khác cho cái người lao động đấy. Cho nên là vừa rồi Quốc hội Việt Nam cũng đang bàn định tách cái bảo hiểm thất nghiệp ra khỏi cái bảo hiểm xã hội Việt Nam và thành lập một cái bảo hiểm mới gọi là bảo hiểm việc làm cho người lao động. Và có lẽ rằng là trong cái kỳ họp tới này, Quốc hội Việt Nam sẽ bàn cái việc bảo hiểm việc làm cho người lao động. Ở bên Hoa Kỳ này, theo nhiều thống kê cho thấy rằng người phụ nữ so với người nam giới thường là có sự thiệt thòi trong cái vấn đề nghề nghiệp. Hai người có thể bằng cái trình độ với nhau, nhưng người nữ bao giờ cũng có cái sự thiệt thòi. Không biết tình trạng ở Việt Nam nó có tương tự như vậy hay là nó khác như thế nào thưa ông? Dạ thưa với anh là ở Việt Nam là cấm cái việc phân biệt đối xử nam nữ. Mà khi người lao động đó là nam hay nữ mà tốt nghiệp kỹ sư thì ra hưởng một cái bậc lương như nhau, làm một cái công việc như nhau thì hưởng lương như nhau. Bác sĩ, kỹ sư hay là y tá hay là công nhân gì hết, tức là hưởng lương như nhau. Nhưng nó có cái việc khác nhau ở cái chỗ đó là người nữ thì được tham gia thì được nghỉ mà có lương khi sinh, tức là bảo hiểm xã hội nhưng mà người nam mà khi vợ sinh thì không được nghỉ. Cho nên là cũng đang tính đến cái việc đấy. Cái việc mà nó khác biệt nữa đó là người lao động nam đó thì làm việc đến 60 tuổi thì mới được nghỉ hưu. Nhưng người lao động nữ mà lao động nữ bằng chân tay đó thì làm việc 55 tuổi thôi thì được nghỉ hưu. Nhưng người nữ mà làm việc ở cái cấp quản lý mà cái cấp từ thứ trưởng trở lên thì đến 60 tuổi mới nghỉ hưu. Và cái luật lao động mà được Quốc hội thông qua năm 2012 sửa đổi đó thì quy định một cái tuổi chung là nam 60, nữ 55 là tuổi chung để nghỉ hưu. Nhưng có một số ngành nghề đặc biệt thì ví dụ như là làm trong cái lĩnh vực khoa học kỹ thuật mà lao động bằng trí óc thì cái tuổi nghỉ hưu sẽ được nâng cao lên, chứ không nhất thiết là nữ 55 tuổi mà sẽ được nâng lên. Và
nếu mà làm việc ở trong cái khu vực nặng nhọc độc hại thì tuổi nghỉ hưu có thể giảm xuống. Cho nên là vấn đề đó thì được chính phủ quy định cụ thể vào từng ngành nghề. Về cái vấn đề bình đẳng nam nữ thì có thể luật pháp là bảo đảm, theo luật là phải bảo đảm quyền bình đẳng. Tuy nhiên về mặt tâm lý xã hội cũng như là về cái thói quen ở trong xã hội không bị ràng buộc bởi luật pháp, thì theo kinh nghiệm riêng của ông có thấy rằng người phụ nữ có bị hạn chế, có bị thiệt thòi trong cái vấn đề mà đặc biệt là trong những cái vai trò quản lý cấp cao ở trong các công ty trong xã hội không thưa? Tôi thấy rằng nhiều người phụ nữ có tài thì người ta quản lý cấp cao rất là tốt. Vấn đề đặt ra là cái tài năng của con người cụ thể, chứ không có phân biệt là nam hay là nữ. Nhưng mà vì hỏi là tại sao cái cán bộ quản lý nữ ở trong cái lãnh đạo cấp cao đó, nó lại ít hơn là nam, thì mình biết rồi, cái người phụ nữ của chúng ta đó là thường là phải bận gia đình nhiều, vì phải sinh con, nuôi con, cho nên điều đó nó ảnh hưởng đến cái việc mà tiến bộ trong cái việc thăng tiến về cấp quản lý. Nhưng ở Việt Nam chúng ta cũng có nhiều người phụ nữ quản lý rất tốt. Ví dụ như trong cái lĩnh vực mà quản lý doanh nghiệp, nhiều nữ doanh nghiệp là những nhà quản lý giỏi, những tổng giám đốc giỏi. Ví dụ như chị Mai Kiều Liên là một trong những cái chị mà làm tổng giám đốc giỏi và nổi tiếng trên thế giới chẳng hạn. Hay là những cái người nữ mà lãnh đạo, hay là chị Tòng Thị Phóng, hay là chị Ngân, hay là chị Nguyễn Thị Doan, vân vân, những vị lãnh đạo đấy, hay là chị Hòa phụ nữ, hay là chị Truyền và Bộ trưởng Lao động, vân vân. Nhưng cái tỷ lệ mà nữ lãnh đạo so với nam thì vẫn cứ thấp hơn. Tôi nghĩ rằng đây không phải là do cái sự phân biệt, mà đây là hầu như là cái xã hội nào cũng vậy thôi, và kể cả ở Hoa Kỳ cũng vậy, tôi thấy là như thế, và các nước khác cũng thế. Hồi nãy ở trong cái phát biểu của ông trước cử tọa ở đây đó, thì ông có nói về cái vấn đề tình hình kinh tế của Việt Nam. Ông có thể lược sơ về những cái thông tin đó thưa ông? Dạ thưa, là trong những năm qua đó là cái kinh tế của Việt Nam của chúng ta là phát triển là tương đối khá ổn định. Nhưng bắt đầu từ năm 2012 thì cũng ảnh hưởng của cái việc suy thoái chung của thế giới, kinh tế thế giới, cho nên kinh tế Việt Nam cũng khó khăn. Và chính phủ cũng đang cố gắng là ổn định cái nền kinh tế vĩ mô, cố gắng làm sao đó là giữ cho việc được cái phát triển kinh tế của đất nước. Và năm 2012 đó là tăng trưởng kinh tế của đất nước của chúng ta đó là đạt là 5,28%. Nhưng là năm 2013 này đó thì dự kiến là không cao đạt được như cái mức mà Quốc hội thông qua, thì dự kiến cũng tăng vào khoảng 2,3% gì đó thôi, chứ không có thể tăng lên nó là 5,3 hay là 5,2% thôi, chứ không phải là cao như những năm trước 7-8% được. GDP của chúng ta đó không cao như các năm trước được. Và do đó là chính phủ đang tính toán là phải tái cơ cấu lại nền kinh tế. Và tái cơ cấu nền kinh tế thì trước mắt là tập trung là tái cấu trúc cái hệ thống ngân hàng, rồi tái cấu trúc các cái hệ thống, các cái doanh nghiệp nhà nước, và làm sao đó là tạo điều kiện cho cái kinh tế của chúng ta phát triển ổn định và đi vào phát triển chiều sâu trong những năm tới, để tạo điều kiện cho Việt Nam của chúng ta phát triển tốt hơn. Trong cái phát biểu vừa rồi của ông cũng có nhắc tới cái việc là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam có thường xuyên giúp đỡ các ngư dân đánh bắt cá ở vùng biển đảo Trường Sa, Hoàng Sa. Mỗi khi họ bị tàu bị bắn hay là bị thiệt hại vì đánh bắt cá ở các vùng biển đó, ông có thể nói về cái chủ trương đó thưa ông? Dạ thưa với anh là ngư dân Việt Nam của chúng ta là đánh bắt cá thường là đi riêng lẻ, đi cá thể và mạnh ai nấy làm. Và trong những năm trước đây đó thì do cái việc đi riêng lẻ đi như vậy đó, là ngư dân của chúng ta đánh bắt cá ở trên cái quần đảo Hoàng Sa đó thường hay bị Trung Quốc xua đuổi. Rồi đôi lúc đó người ta lại bắn cháy tàu của ngư dân của chúng ta, hoặc là bắt
rồi thu lưới, thu ngư cụ vân vân, thì gây rất vô vàn khó khăn cho cái ngư dân của chúng ta. Và trước cái tình hình đó, thì tổ chức công đoàn mới thành lập cái nghiệp đoàn nghề cá. Thì thành lập cái nghiệp đoàn nghề cá đó, thì công đoàn chúng tôi đầu tiên là tổ chức thí điểm ở cái đảo Lý Sơn, thành lập cái nghiệp đoàn nghề cá của xã An Hải trước, rồi sau đó chúng tôi thành lập cái nghiệp đoàn nghề cá của xã An Vĩnh. Thì những người đánh bắt cá xa bờ, mà đặc biệt là ở cái ngư trường Hoàng Sa và Trường Sa, tham gia vào trong cái nghiệp đoàn nghề cá. Thì ở xã An Hải thì có 678 ngư dân tham gia vào trên 100 chiếc thuyền tàu đánh bắt xa bờ đó. Và xã An Vĩnh thì ít hơn, nhưng cũng cùng tham gia. Và đây là cái nghiệp đoàn thí điểm đầu tiên mà chúng tôi thành lập ở năm 2011, nhằm là tạo điều kiện đoàn kết, ngư dân đoàn kết nhau khi ra đánh bắt cá ở cái ngư trường truyền thống này. Vì hơn ai hết là ngư dân ở cái đảo Lý Sơn của chúng ta đó, xem cái ngư trường Hoàng Sa và cái ngư trường Trường Sa là cái ngư trường truyền thống bao đời nay của tổ tiên của chúng ta, của cha ông chúng ta để lại. Và cũng biết bao nhiêu ngư dân của chúng ta đã bỏ mạng ở cái ngư trường này vì những cái điều kiện khác nhau, vì bão tố, vì chìm tàu, và tổ tiên của họ đã bỏ xác ở đó. Cho nên cái ngư trường đó người ta xem như là cái nơi thân thương nhất của ngư dân của chúng ta. Và vì đây là một cái ngư trường truyền thống, cho nên bây giờ đó, năm 74 Trung Quốc người ta chiếm cái quần đảo Hoàng Sa, và bây giờ họ lại không cho ngư dân của chúng ta đánh bắt cá đó nữa. Thì tự nhiên cái ngư dân ở đảo Lý Sơn người ta xem như là cái vườn rau ao cá của họ bị tước đoạt. Cho nên người ta vẫn cứ tiếp tục ra khơi, vẫn tiếp tục bám biển, vẫn tiếp tục bám cái ngư trường truyền thống này của cha ông chúng ta. Và khi họ bị gặp hoạn nạn, Trung Quốc bắt, xua đuổi, thu lưới tuôn tàu, thì cái nghiệp đoàn nghề cá này không đơn lẻ, mà ngư dân đoàn kết với nhau ra, đi vào tập thể, bảo vệ, che chở nhau, thông báo nhau khi có tàu hay có một cái chiếc nào đó gặp nạn thì giúp đỡ nhau. Và trong cái nghiệp đoàn nghề cá đó, khi mà bị Trung Quốc thu tàu, thu lưới chứ họ hoặc là thu cá, hoặc là thu mấy ngư cụ ở trên đấy, thì họ xua đuổi ngư dân của chúng ta về. Vì ngư dân là chỉ hai bàn tay trắng thôi, phải trở về. Thì cái nghiệp đoàn này lại vận động những cái đoàn viên của cả nước, vận động những cái người dân ở trong nước của chúng ta giúp bằng cái chương trình mà chúng tôi phát động, cái chương trình gọi là tấm lưới nghĩa tình cho ngư dân Hoàng Sa và Trường Sa. Thì những người mà Việt Nam của chúng ta có lòng đó, thì ủng hộ cho cái quỹ này. Những cái doanh nghiệp ủng hộ cho cái quỹ này. Và cái quỹ này chúng tôi lại là mua lưới, là chúng tôi lại mua máy Icom, mà mua bảo hiểm cho ngư dân của chúng ta, để ngư dân tiếp tục bám cái ngư trường truyền thống của mình, bám cái ngư trường Hoàng Sa và Trường Sa, để bảo vệ cái chủ quyền thiêng liêng của đất nước của chúng ta. Thì cái việc mà cái chương trình tấm lưới nghĩa tình nó có một cái ý nghĩa sâu xa như vậy. Chương trình tấm lưới nghĩa tình như ông trình bày rất là có ý nghĩa và có tác dụng đối với lại các cư dân để họ tiếp tục bám biển. Tuy nhiên khi nghe ông trình bày như vậy, người nghe dễ dàng sẽ thắc mắc thêm một điều là cái chương trình thì rất tốt, nhưng có vẻ như là chỉ chữa đằng ngọn chứ không chữa đằng gốc. Tức là khi mà ngư cụ bị tịch thu, tàu bị bắn phá, thì giúp đỡ để họ có thể ra khơi trở lại. Còn cái việc mà ngăn chặn ngay từ đầu cái việc không để xảy ra chuyện đó, thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam có những cái đóng góp gì đó với những cái ban ngành khác trong nước để mà giải quyết cái vấn đề đó hay không được? Tại vì như thế này nè, là như anh biết á, là công đoàn là tổ chức của những người lao động á. Mà tổ chức của những người lao động á, thì chúng tôi chỉ biết là đoàn kết, tương trợ và giúp đỡ nhau trên cái cơ sở tôn trọng luật pháp của Việt Nam của chúng ta. Còn cái việc mà bị Trung Quốc thu tàu, bị Trung Quốc xua đuổi,
thì Trung Quốc họ lý lẽ rằng cái Hoàng Sa là đất của họ, cả Biển Đông này là của họ. Họ xua đuổi, họ dùng sức mạnh để họ xua đuổi chúng ta. Họ dùng sức mạnh là xua đuổi chúng ta. Và chúng ta khẳng định rằng đây là chủ quyền của chúng ta, chủ quyền chúng ta. Nhưng là do đó là giữa Trung Quốc và Việt Nam nó có cái chuyện là tranh chấp chủ quyền ở Biển Đông. Cho nên là cái việc mà khẳng định là cái chỗ này là của cái ngư trường này là của Việt Nam hay của Trung Quốc, thì đối với ngư dân Việt Nam thì họ vẫn cứ khẳng định đây là cái ngư trường truyền thống bao đời nay của họ, và họ khẳng định họ sẽ tiếp tục họ ra đây để họ đánh bắt cá, họ nuôi sống bản thân của họ, họ góp phần phát triển kinh tế đất nước. Còn cái việc mà họ bị xua đuổi, còn cái việc mà họ bị Trung Quốc là thu giữ, trách nhiệm mà làm sao để cho Trung Quốc đừng xua đuổi, đừng có bắt phán cái tàu của chúng ta, đó là trách nhiệm của chính phủ của chúng ta, phải bàn bạc cùng với chính phủ Trung Quốc để giải quyết vấn đề đấy. Mà chúng tôi thấy rằng nhà nước Việt Nam cũng đang từng bước bàn với chính phủ Trung Quốc để làm sao đó là ký cho được những cái thỏa thuận với chính phủ Trung Quốc về cái việc đánh bắt ở cái vùng Biển Đông, mà nó gọi rằng là cái vùng mà ngoài Vịnh Bắc Bộ. Vì chúng ta mới chỉ ký được với Trung Quốc ở trong Vịnh Bắc Bộ thôi, còn ngoài Vịnh Bắc Bộ là chưa có ký được, còn đang tranh chấp lẫn nhau, còn đang thảo luận lẫn nhau. Và bây giờ đó là Việt Nam chúng ta chủ trương rằng giải quyết vấn đề trên cái cơ sở hòa bình, trên cái cơ sở luật pháp quốc tế. Cho nên là chúng ta đề nghị với, chẳng những là đề nghị với, mà chúng ta đề nghị với cả khối Đông Nam Á bàn thảo cùng với Trung Quốc để giải quyết vấn đề Biển Đông cho nó thật ổn thỏa. Chứ chúng ta không chủ trương dùng sức mạnh. Chúng ta là một nước yếu, chúng ta yêu cầu thế giới là phải tôn trọng luật pháp của Việt Nam và phải tôn trọng luật pháp của thế giới. Đấy là cái điều mà Việt Nam chúng ta yêu cầu. Cảm ơn ông Đặng Ngọc Tùng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam rất nhiều cho cái buổi tiếp xúc ngày hôm nay với Formosa TV. Trước khi chấm dứt, ông có một lời nào chia sẻ thưa ông? Thưa anh, là tôi ở trong nước tôi cũng xem cái chương trình của Formosa TV, và hôm nay đến Hoa Kỳ dự Đại hội Công đoàn của Hoa Kỳ, và được các anh là phóng viên của truyền hình Formosa TV phỏng vấn, thì tôi rất là vui lòng tôi trả lời. Và tôi nghĩ rằng các anh truyền tải những cái thông tin này đến với đồng bào của chúng ta, nói rõ với đồng bào của chúng ta là cái chủ trương của Công đoàn Việt Nam của chúng ta đó là luôn luôn bảo vệ cái quyền lợi của những người lao động Việt Nam, và hoạt động rất là tích cực để là làm sao đó là cái quyền lợi của người lao động Việt Nam không bị xâm phạm. Và trên cái cơ sở là mỗi người một phần để góp phần xây dựng đất nước Việt Nam của chúng ta, mong muốn rằng đất nước Việt Nam của chúng ta sẽ phát triển tốt đẹp hơn trong cái thời gian tới. Và chúng tôi cũng xin gửi lời cảm ơn các phóng viên của báo đã dành thời gian phỏng vấn chúng tôi, cho phép chúng tôi có cái tiếng nói ở trên cái chương trình truyền hình Formosa TV. Xin cảm ơn ông rất nhiều ạ. Xin chào anh ạ.